I'm feeling good. Xin chào cả nhà nha. Cảm ơn các bạn đã đến với kênh Công Tử Bật Mạng. Mới đây mình nghe nhiều dư luận viên ở Việt Nam nói là nước Anh sắp sửa bị phá sản, bị sụp đổ và bạo loạn. Cho nên hôm nay vợ chồng mình đi lòng vòng ra phố xem thử có đúng như mấy anh nói hay không nha. Mời các bạn đi xem cùng và cho ý kiến. Đây nè các bạn, đây là thành phố Manchester ở Anh Quốc, thành phố tôi đang sống đây. Xin mời các bạn xem coi thử nó có phải giống như người ta nói là sắp bị sụp đổ, phá sản hay không. Các bạn hãy xem và nhìn cuộc sống của người dân và cho ý kiến và bình luận như thế nào nha. Cảm ơn các bạn. Trời này vui à ngang, trời lạ lắm mà ngang. Đừng bông gan đừng bán coi, đừng ngang dép là đen. Đừng tùm lum tao lưa, đừng lúc nắng rồi mưa. Đừng quan tâm thì bi đôi khi ta biết gì. Ngày là sống độc thân, tư tưởng độc lập là sống tự do. Yêu làm gì để như suy nghĩ, yêu bản thân mình là phải tự lo. Sống ở đời mà quá tâm thương, chắc có lẽ không ai dùm ngó. Mà nếu muốn có bạn đời trung thành thì cần học cách nuôi một con chó. Đi đây đi đó, đi để thấy trái đất này to, đi để thấy rằng mình bé nhỏ dù cả tiền người vẫn hết phiền lo. Đạo lý để học làm người chứ không phải là phán xét người ta. Có những điều mà mình chưa biết nếu không tiếp xúc một vài người lạ. Bạn à tôi à không chơi được thì bỏ xì bo. Không chơi được mà đi nói xấu và chắc bởi vì bạn không bằng tôi. Nói như vậy có nhiều đứa nhột, nhột thì nhột mình nhây thì nhây. Người thực tế là người sống thật, một là một mà hai là hai. Vô đời, đời này vui à ngang. Em xin dáng như mình tình mấy anh từng từng lên ngày. Nếu như mai đây tôi rap không hay như lời họ nói, tôi không quan tâm. Xong cho đam mê chứ không ganh đua, ai hận ai dối không quan tâm. Dạ dạ. Thích hát thích ca nên hay bị bà má la. Nhạc của tôi vẫn đậm cái thói xưa đời nè ha bà. Thôi cứ vui lên đi, buồn làm chi tôi lâu là. Đen vô bao dôi lông sẽ bay qua bắt nhiều hầu thà. Nghe tôi rap là chúng tìm mấy đứa triết lý thường sống như thường mà nó diễn tuồng thì đúng. Sống cho niềm vui, sống cho gia đình, sống cho bình yên, sống nhưng không quên đời.